sửa cái bơm này các bạn. Cái bơm này thay phốt thay bạc. Phốt thay bạc thay luôn cả cái đầu này luôn. Cái đầu này nó cái đầu này bị mục rồi, nó hư rồi. Để cái đầu này vô. Đấy. Bây giờ này thay, bắt đầu thay bạc nha. Bạc này là 6204. Cái bạc ở trên này là 6203.
Dạ. Chị cầm cái này luôn chị. Đây. Rồi, cảm ơn nhiều. Rồi. Đó, cho cái túi đó là cái gì? Cho luôn cái túi đựng hả? Dạ, không biết nó có bị đất không túi. Túi đất. Rồi, Cái đó đâu? bây giờ Cái lại này. thấy. Trời ơi, mắt mũi giờ chán quá đi chú Tự ơi. Dạ. Cảm ơn nhiều nha. Dạ, cái gì? Mình lăn hết 3 con ốc này vô rồi mình xếp vào từ từ. Xếp đều vô từ từ. Cái gì? Anh quay video. Hả? Nó lỏng bạc.
mình băm băm cho nó một ít cho nó chặt.
đóng mình vừa xích ốc lại. Đó, nó chạy ra, nó êm rồi đó. Coi thử nó có mát ra, coi thử nó có mát ra ngoài vỏ không. Đây, kiểm tra đồng hồ đó, mình quẹt hai cái que với nhau này đó, lên mình quẹt ở đây lên, mình quẹt ở vỏ không lên thì được, lên là không được đó. Ok, đây là được đó. Rồi mình lắp vô luôn. Trước khi mình lắp vô mình cho một đây một cái rô để nó chặn cái nước khỏi, nếu như nó bị chặn cái nước.
chặn cái nước, mà nếu mà người ta có bị nhiễu nước vô á là nó không sọc lên trên cái bạc này được, nó không sọc lên trên cái bạc này, nó hư bạc. Mình nhấn cái này vô. Đấy, chút nó biết nhấn cho chặt vô, cho sát vô luôn. Sát vô luôn. Quá không vô được thì phải đóng. Rồi. Đó, có một cái ron đó. Thì bây giờ mình lắp cái này. Mình dùng mấy con ốc này, ốc đầu này, bắt vô.
lặn sơ sơ rồi mình chỉnh lại cái phần, chỉnh lại cho nó ngay. Chỉnh không cho nó cả cái cốt vào cái nhà, không cho cả cái cốt vào cái chân máy. Xong mình chấm thử lại lần nữa, chấm nhấp cái thôi, nó không cạ là được. Em là không cạ, em là không cạ, rồi mình siết chặt lại lần nữa. Giờ mình cho cái phốt vô. Đây là cái phốt của nó. Phốt thì mình cho một ít mỡ bò với cái vị trí nào mà nó hơi gắt á, thì mình cho nó vô một chút xíu thôi, ít thôi, để cho nó chinh trơn, nó lọc vô trong. Cái cao su nó hơi sắt á, mình cho nó một ít mỡ bò thôi, một ít nha, đừng có cho nhiều quá. Và vô cái mặt của mặt đá một chút xíu thôi. Rồi, như vậy thôi, không cho nhiều. Rồi bỏ cái lò xo vô. Bỏ cái lò xo vô. Mình nhấn xuống mà nó đội lên quá thì mình cắt bớt lò xo đi. Mình nhấn sắt xuống hết mà nó vẫn đội cái lò xo lên là mình cắt. Còn nếu mà nó cái cốt mà nó lòi lên á thì thôi khỏi cần. Cốt mà nó lội lên rồi thì khỏi cần. Giờ gắn cái cánh vô.
cắn, mình sấy sơ sơ xong rồi mình lấy cái đồ mình giữ lại. Kiểm tra lại nữa coi nó có đội lên cao không. Đội lên cao là phải cho một cái gì đó vô chứ không là nó hư nha, nó hư cái phốt, nó gãy phốt. Được á. Xếp vô này. Lấy một cái kìm bấm. Lấy cái kìm bấm kẹp cái cốt lại. Bấm kẹp cốt lại nha. Tiếp tục xoay cái cánh cho nó vô sát luôn. Đây là cái cánh inox nha. Rồi nó chặt cái đó. Chặt cho mình hạ cho nó nằm xuống. Hạ nằm xuống là mình siết chặt nữa. Hạ xuống. Hạ cho nằm xuống đi. Đó. Lấy một cái kìm. Lấy một cái kìm mà mở lấy ra. Kẹp một cái cốt này. Để ngang cốt này. Lấy cái dẹp á. Mình để ngay cánh. Mình xoay nhẹ cái, xoay nhẹ thôi nha, mạnh quá là hư cánh này. Để nhẹ thì nặng tay là được rồi. Nặng tay là nó không bị tuột. Nặng tay là được nha các bạn. Thấy nó nặng tay nó dính rồi, cố gắng không dùng sức lắm nha. Không dùng sức lắm nha. Rồi mình quay ngang qua mình thử lại lần nữa nha. Nhấp cái thôi. Đó. Nó có cái cánh nó hơi treo chút xíu cả đó, không sao ha. Vậy là cũng nói chung là em rồi đó. Giờ gắn đầu vô luôn. Đầu thì cái này thay cái phốt, thay cái ron mới. Nhưng mình gỡ bỏ cái ron cũ ra. Gỡ bỏ ron cũ ra nha. Lấy dao tách ra. Tách ron cũ ra. Có dính cái ron cũ là cạo hết đi nha, cạo cho sạch sẽ đi, không để lại bị nào. Cạo sạch hết ron cũ đi. Chú Tự ơi. Dạ. Chú Tự có sữa rò nướng không vậy? Không, em không sữa là nướng. Vậy hả? Dạ. Để cho cái con này. Đừng đi vô, em đang quay video. Quay đang cho người ta coi á hả? Dạ. Em chia sẻ YouTube. Không có sữa lò nướng hả? Không em. Vậy không biết chỗ nào là sữa ha? Em không biết nè. Cô tưởng đâu chú có sữa thì cô bưng qua cho chú sữa. Dạ không, em không sữa.
cho nó sạch hết ba cái ba vớ cái gì mình gạt nó ra sạch hết nha, để dính ra bẩn cái máy ở trong sạch sẽ hết ra. Rồi bắt đầu lắp lên ập xuống đi, nên ập xuống như thế này, ập xuống như thế này cho cái rong vô. Cho cái rong vô. Lúc nãy mình để nó nằm ở cái vị trí trên ở đâu thì mình giờ để luôn cái vị trí đó nha. Mình muốn xoay vị trí khác là ở đâu nó cái lỗ nó xoay vị trí. Tốt hơn á là mình nên cho một ít, mình cho một ít keo vô, keo dẻo dẻo này nha, keo dán dày, cho một ít vô phía trong thôi, đừng cho ra phía ngoài. Phía trong á, phía ngoài là mình có cắt cái hột cái rong đi rồi, mình cắt cái rong nó ra, nhiều khi mình cho ngoài không tác dụng, mình cho vô trên giữa cái mặt này. Đây cái keo nó còn ít thì cho nó vậy chứ, không có một tí lấy cái tiếp keo mới bỏ vô ít nha. Mình cứ bóc hết vô đi, xong rồi mình lấy cái dao mình liếp lại để cho nó đều nha. Đó, cho vô hết này đi, mình lấy dao liếp lại. Hết rồi đó, hết sạch luôn, sạch sẽ luôn, không còn ít nào. Sẽ luôn. Rồi, hết rồi. Ok. Lấy cái dao nha, mình liếp lại. Liếp cho đều hết tất cả các cạnh luôn. Đều hết nguyên cái vòng tròn đó luôn nha. Tiếp keo cho thêm keo. Tiếp keo cho thêm keo. Rồi. Rồi tiếp tục lấy cái dao này. Kéo đều đó. Kéo đều một đường. Nhưng trong thôi, không cần ở ngoài. Cho nên đều đều nha, đừng cho chỗ có chỗ nhiều, chỗ lại không có cái gì hết, lại nó lại hở nè. Đó, chỉ mình lấy cái dao mình gạt đi, gạt cho mỏng luôn á, gạt cho nó mỏng luôn, đừng để cho nó dày. Gạt mỏng gạt đi.
có đi biển nhiên sao cái rong vô nha, lúc nãy nằm ở đâu mình cho vô chỗ đó là đây cái gì mà đẩy này. Để mình có đánh dấu này vô lại chính xác luôn. Chính xác cái đeo bỏ cho đeo rồi đây ta khớp mình chỉ cần dán một mặt được, một mặt ăn tiếp xúc với cái dưới mình dán hai mặt mai mốt mình gỡ ra nó dính cùng luôn, dán một mặt thôi. Quan trọng để cho nó khỏi, ví dụ như nước nó ép vô nó khỏi trồi cái ron ra, cái này nước nó mặn nó trồi cái ron ra là nó xì nước, nên mình cần phải dán như vậy để cố định cái ron lại, chứ không phải là cái ron là kín rồi, ron là kín rồi, nhưng mà chỉ sợ là khi mà nước nó vô nó ép nó sẽ đẩy cái ron này, nó đẩy cái ron này trồi ra ngoài là nó sẽ hở, nó xì nước. Đó là với cái nhà mà cao cao tầng nó mặn là nó như thế. Cái này của người ta như vậy, người ta có cái ron, người ta có làm như thế này thì mình lại để lại như vậy, không có thay đổi gì của người ta. Người ta làm cái con ốc này lóc lá kê, gọi là ốc này người ta lá kê, nghĩa là một con trong một con ngoài. Khi siết chặt cái con vô trong con cù lon này, siết sát chặt rồi giờ bắt đầu người ta mới siết con tán này đó, làm này rất hay, rất kín này, rất chặt này. Mình siết cho nó đều hết, vô giữ chặt rồi là mình lật ngang qua, mình siết cho nó dễ ha. Giờ để như này hơi khó làm, chú xuống này thôi khó làm, nhưng mà mình nói chung mình vặn đều 4 con đi để cho nó khỏi bị cái nữa là canh cái đầu này cho nó đúng vị trí, sai vị trí là người ta về có lắp không được, nó lại phải tháo ra. Nó vị trí nó cũ như thế nào thì mình để lại như vậy. Rồi bây giờ mình lấy cái cà lê, lấy cái cà lê cho đúng nha, mình xếp cái tán vô nha, xếp cái con bù lon vô, xếp con bù lon trước đi cho nó chặt đi cái đã, chứ không có xếp con tán giữa nha, xếp cái bù lon cho chặt đi cái đã. Rồi xếp hết bù lon cho chặt.
là mình siết con tán nó vô nhẹ một chút xíu thôi, không có siết chặt quá, siết nhẹ thôi, con tán siết nhẹ thôi. Siết nhẹ con tán, coi thử coi nó có quay cốt có được không, nó có cạy gì không. Lật xuống, lật nằm ngang xuống, lật nằm ngang xuống, rồi mình cắm thử đi, thử nha các bạn, cắm thử. Lần này là mình thử nhiều là mình nên bắt vô cái CB này, CB cho chặt ra để bị nó mình cắm mà nó cứ chập chờn là nó rất dễ bị bung cái cánh của máy bơm ra. Mình gắn vô cái CB này để mình thử, mình mỗi lần bật là nó dứt khoát điện, chứ còn cứ chập chờn là nó hay bung cánh này. Đó, nào mình thử này, mình nhấp thử cái này, có vẻ là không cả nha, nó cả nó kêu ghê lắm, nó cả là nó sẽ nghe tiếng kêu liền. Rồi. Mình lấy tay mình cũng thử. Đó. Mình gỡ điện ra để cho mình làm cho dễ. Bây giờ bắt đầu thì siết lại mấy cái con tán này nha, siết cho chặt, siết chặt lên. Mình siết đầu này là mình phải siết đều, con này được siết chéo con kia, chứ không phải siết cùng một bên hết nha, không phải siết lần lượt cùng một bên mà mình chéo bên này được đối diện qua bên kia, chéo này được. Cũng không cần phải quá siết quá chặt nha, nặng tay là đủ rồi, chặt quá là hư tùm lum hết, nặng tay thôi đủ rồi. Nặng tay là đủ. Đó. Kiểm tra lại coi có ổn không. Đấy, thế là ổn rồi thì mình test, bỏ cái gió vô ha, bỏ cái gió vô, cánh gió đóng vô, đóng cánh gió vô. Đó. Thử cái vỏ này coi nó có cãi không, nó không cãi không. Rồi cánh gió vô rồi đó nhắc vào, cánh gió này đóng vô rồi, mình lấy cái khóa 8 mình giữ lại cái con 8 này, mình lấy cái tích nó biết, mình vặn cho nó chặt vô chút này. Vừa tay thôi, chặt quá bằng nhựa đó, nó gãy ra là phải dán keo đó. Rồi ok nha. Giờ bắt đầu mình gắn cái này nó khét quá, mình cạo sơ nó đi để cho nó để cưa cạo sơ. Lấy cái dây nhám rồi. Máy này người ta cũng yêu cầu là xịt cho người ta sơ này. Bây giờ cũng đánh sơ này đi cái lát nữa lấy phun, lấy cái bình sân xịt á, xịt vô. Rồi, được rồi đó các bạn ha. Mình bỏ đây chụp đi vô nha. Rồi, đây có mấy ốc đây. Đây 1 con, 2 con, 3 con, 2 con. Vô. Vô, lấy tay bạn vô. Tay bạn vô.
nước này khó làm quá, xoay qua lại đây. Lấy tay vặn vô, rồi tay vặn vô rồi mình lấy cái tờ giấy tám vặn vô. Tám vặn vô ha. Đó. Vậy là mình thử lại một lần nữa nha, cho trên này cái gắn vô cái CV thử lại lần nữa nha. CV đây. Mình thử nha, bật cái CD lên. Rồi, vậy là cái bơm nước thay bạc, thay phốt và thay cái đầu này, vậy là đến đây là cũng đã xong rồi các bạn nha. Rồi video đến đây là hết. Rồi, chào các bạn nha.